Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt và dán hình chiếc máy bay từ giấy thủ công. Và các bạn cần chuẩn bị những tờ giấy thủ công màu. Ở đây tôi đã chuẩn bị giấy thủ công màu như là màu cam, màu xanh lá cây, màu xanh nước biển và màu vàng. Bên cạnh đó thì các bạn cũng cần có chì vẽ, thước kẻ, kéo cắt và keo dán. Sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn chi tiết cách cắt và dán hình chiếc máy bay từ giấy thủ công.
Trên đây tôi vừa hướng dẫn các bạn cách cắt và dán hình máy bay từ giấy thủ công. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.